Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh trung thu trứng muối tan chảy. Thì cái bánh này mình nghĩ là khó nhưng mà thực ra nó cũng không có khó lắm. Chỉ mất thời gian mình phải đợi cái nhân và cái bánh cho nó đông đá để mình nướng đó. Và quan trọng nữa là khi nướng mình phải canh làm sao để khi cái bánh nó chín á, cái trứng muối ở trong nó vẫn còn chảy, nó không có bị đông cứng lại. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Đầu tiên mình làm cái nhân trứng chảy trước thì Diễm dùng cái cối xay này, mình dùng cối xay sinh tố cũng được. Diễm cho vào 55g lòng đỏ trứng muối. Diễm hết trứng muối rồi, vì vậy Diễm phải mua đỡ cái trứng muối này, nó bán thì nó đã nấu chín rồi ha, nó không có được ngon lắm, nhưng mà không có thì mình làm đỡ thôi. Mình làm trứng muối mình tự làm sẽ ngon hơn nhiều. Tiếp theo Diễm cho vào 30g bột custard, thì ở Việt Nam còn gọi là bột sư tử á. 60g sữa đặc có đường. Ở đây Diễm có 30g bơ, mình nên lấy ra ngoài trước cho bơ nó mềm khoảng 30 phút nha. Như vậy thì mình dễ canh cái độ loãng của cái nhân trứng này hơn. Tiếp theo Diễm cho vào 5g sữa tươi. Mình mang cái hỗn hợp này mình đi xay cho thật là nhuyễn nha. Sau khi xay nhuyễn xong á, mình nên trộn đều lại tí xíu. Rồi sau đó mình sẽ thử nha. Tại vì Diễm thấy cái nhân này á, mình phải có một cái độ mặn và ngọt á, thì cái nhân nó mới ngon, chứ mà nó ngọt không nó lại không ngon. Vì vậy mình nếm thử. Thì Diễm nếm thử á, Diễm thấy Diễm cần nêm thêm muối thì Diễm nêm vào thêm 2g muối nữa. Tùy cái lòng đỏ trứng muối của mình đó, thì cái lòng đỏ này nó hơi lạc. Đó, cái độ sệt là như vậy. Nếu mà mình thấy đặc hơn thì mình cho thêm sữa vào nha. Diễm dùng một cái túi đó, túi mà mình cất tủ đông đá được ha. Mình cho cái phần nhân này vô trong đây để mình mang mình cất tủ đông đá. Như vậy á, thì mình dễ chia nhân hơn. Mình cứ tém lại cho nó gọn đó và mình mang mình cất tủ đông đá nha. Ít nhất là 2 tiếng thì cái phần nhân này nó sẽ đông cứng lại. Bây giờ mình đi làm cái nhân trứng sữa. Ở đây Diễm có đậu xanh đã nấu chín, thì cái công thức và cách nấu Diễm ghi ở phần miêu tả video. Diễm thấy mình sử dụng đậu xanh thay cho trứng và bột mì thì cái nhân của mình nó dẻo dai, mình làm nó ít bị bể hơn và cũng rất là ngon. Đó, mình nấu cho nó mềm như vậy nè. Mình sẽ cho vào đây 40g đường nha. Tiếp theo là 50g sữa đặc có đường. Diễm cho thêm 30g bột custard. Những cái nguyên liệu trong đây mình không có nên thay đổi, tại vì mình thay đổi thì ra cái bánh nó sẽ khác nha. Mình cho 45ml nước giúp cho cái bột custard này nó tan đều á, thì mình trộn vô cái nhân nó dễ dàng hơn. Khi mà mình khuấy tan hết thì mình cho vô cái phần đậu xanh ha. Rồi mình cho thêm vào 55g lòng đỏ trứng muối đã làm chín nha, mình hấp hoặc mình nướng chín cũng được. Rồi mình mang cái hỗn hợp này mình đi xay cho nó thật là nhuyễn. Muốn cái nhân ngon á, thì cái phần xay này rất là quan trọng, nó nhuyễn mịn thì cái nhân của mình nó sẽ mềm, nó dẻo hơn. Đó là như vậy. Thì Diễm lấy một cái chảo á, để mình đi xào cái nhân này lên. Nếu mà mình thấy nó lợn cợn nhiều thì mình nên rây nó lại ha. Bắt lên bếp á, mình sẽ làm cho cái phần nhân này nó nóng, hơi sôi nhẹ lên nha. Khi mà mình thấy nó sôi nhẹ lên thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ. Và lúc này á, Diễm có dầu ăn á, Diễm cho vào. Thì đầu tiên á, Diễm cho vào trước 20g. Mình trộn lên cho thật là đều tới khi nào mà mình thấy dầu nó không có còn nữa đó, nó thấm đều hết vô nhân á, thì mình mới cho tiếp cái lượng dầu tiếp theo. Thì là cũng 20g nữa. Tổng cộng cho cái nhân này là mình có 40g. Mình dùng lửa nhỏ đó để mình sên cái nhân này, thì sên nhân này nhanh hơn là nhân đậu xanh, thì nó khoảng từ 4 cho tới 6 phút. Mình không có nên sên nó đặc quá, thì lúc mà cái nhân mình nặn nó dễ bị bể đó. Thì cái phần nhân này á, Diễm thấy nếu mà đạt á, là khi mà Diễm sên xong á, nó dao động từ 450 cho tới 480g ha. Thì Diễm sên xong Diễm cân được là 470g. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy lại tránh cho cái mặt nhân nó bị khô. Đợi nguội rồi thì mình mang mình đi chia. Thì đây là cái nhân trứng chảy mà nó đã đông đá, mình lưu ý là phải đông đá cho thiệt là cứng ha. Và bây giờ mình chia nó ra làm 20 phần bằng nhau, thì mỗi phần nó khoảng 8g. Mình nên làm nhanh tay nha, tại vì cái phần nhân này nó rất là mau mềm luôn á. Khi mà chia đều mình nên chia 2 dĩa như vậy nè. Mỗi lần làm mình chỉ lấy 1 dĩa ra trước á, thì nó tiện hơn và nó không có bị chảy nhiều. Mình bỏ cái phần vỏ ni lông ra nha. Thì Diễm nói là lưu ý mình làm cho thiệt là nhanh.
Sau khi xong hết rồi thì mình mang mình cất lại trong tủ đông 2 tiếng nữa cho nó thiệt là cứng. Dĩa để lót nhân á, thì mình nên lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình che lại cho mình lấy cái nhân nó dễ, nó không có bị dính ha. Và khi mà mình đóng bánh xong á, mình cũng lót như vậy luôn. Nhưng á, nó đã nguội rồi thì Diễm chia ra làm 20 phần, mỗi phần là 22 gram. Cái này mình nên cân chính xác á, tại vì mình đóng bánh bằng cái khuôn 50 gram đó. Mình không có cần vo cho thiệt là tròn, mình chia ra như vậy là được. Sau đó mình sẽ lấy cái nhân trứng chảy á, ở trong tủ đông đá ra. Lưu ý là nó phải thiệt là cứng nha, tại vì nó mềm là mình nặng nó sẽ bị bể cái nhân á. Mình lấy cái nhân trứng sữa đó mình miết cho nó dẻo mềm trở lại để nó không có bị khô á. Mình xe cho tròn rồi mình tạo một cái lỗ ngay giữa, mình cho cái nhân trứng chảy vào và mình díp cái mí lại. Diễm lưu ý là nếu cái nhân trứng chảy này nó mềm á, là mình phải cất vô tủ đông đá lại liền, không có để nó mềm mà mình nặng rất là khó, nó bị bể á. Sau khi vo viên xong hết thì mình cất lại trong tủ đông đá 3 tiếng nha, cho nó thiệt là đông cứng á, rồi mình mới lấy ra mình đóng bánh. Về phần bột á, thì Diễm có 150g mật ong ha, thì mình cứ canh thời gian mình làm thôi. Sau khi mình thấy cái nhân nó cứng thì mình đi pha bột. Diễm cho vào 25g bột custard ha, 25g sữa đặc có đường, 25g bơ đun chảy ha, mình cho vào lò vi sóng á, mình làm cho nó chảy cũng được. Mình khuấy lên cho cái hỗn hợp nó thiệt là đều với nhau rồi mình mới cho bột ha, như vậy thì cái bột của mình nó sẽ đều hơn. Về bột mì á, thì Diễm sử dụng 200g bột mì đa dụng, mình cũng có thể sử dụng bột bánh ha. Đầu tiên mình cứ cho 2/3 bột vào trước, mình đừng có cho hết một lượt nha. Cho vào á, thì mình khuấy theo một chiều á, Diễm thấy rất là dễ dàng, mình cứ theo một chiều mình khuấy, khi thấy nó thấm đều á thì mình cho hết cái phần bột còn lại. Và mình cũng trộn theo một chiều đến khi mà mình thấy cái bột khô nó không có còn nhiều nữa đó thì mình đeo bao tay vào mình nhồi. Cái này mình không có cần phải nhồi lâu, mình nhồi khoảng 1 phút à. Đó, mình nhồi miễn sao mình thấy cái bột nó dẻo trở lại và nó không còn cái bột khô á là mình ngưng được. Thì mình nhìn kỹ bột á, bột khi nhồi xong nó như vậy, nó không quá khô mà cũng không quá nhão. Đậy bột lại cho kín và mình để bột nghỉ 30 phút á, là mình mang mình đóng bánh được. Phần nhân á, mình kiểm tra mình thấy nó đông cứng rồi, mình nên lấy từng dĩa ra trước nha, thì Diễm lấy 10 cái ra trước nè. Với cái khuôn 50g thì mình chia bột mỗi viên là 20g. Mình xe cái viên bột cho nó thiệt là tròn, rồi mình dùng cái mu bàn tay của mình đó, mình ấn cho nó dẹp, đừng có nên ấn cho nó dẹp quá ha. Đó, như vậy là đủ. Rồi mình lấy cái viên nhân á, mình cho vô ngay giữa, úp lại, nhẹ nhàng mình gỡ cái tay ra ha. Rồi mình cứ vừa miết mà mình vừa túm, mình kéo cái miếng bột làm sao cho nó phủ đều cái viên nhân là được. Cái nhân này nó cứng á, như vậy cũng rất là dễ bọc. Mình díp mí lại á, vừa xay mình vừa kéo, rồi mình xe lại cho nó thiệt là tròn đều nha. Nếu mà chỗ nào mình thấy bột dày á, thì mình chỉnh lại. Mình xe cái viên bột cho thiệt là tròn và nó sẽ mướt hơn là như vậy. Mình bọc hết 20 cái viên nhân á, rồi mình đi đóng bánh nha. Thì đóng bánh á, Diễm sử dụng cái khuôn lò xo bánh trung thu này là 50g. Diễm mua khuôn ở trên Amazon ha. Cái bột áo á, thì mình có thể dùng tinh bột bắp hoặc là bột mì đều được. Diễm sử dụng tinh bột bắp thì khoảng 50g ha. Mình cho tí xíu á, bột vào trong cái khuôn nè, để giúp cho cái khuôn nó không có bị dính đó. Mình nhớ vũ bột ra ha. Rồi mình lấy cái viên bánh đó, mình tẩm một lớp bột áo mỏng bên ngoài như vậy, rồi mình cho vào mình đóng bánh thôi. Thì cái nhân nó còn cứng đó, vì vậy mình đóng sẽ nó hơi cứng tí xíu, mình cứ ấn cho nó mạnh tay, mình giữ khoảng cỡ 2 tới 3 giây á, rồi mình lấy bánh ra. Bánh sau khi mà mình đóng xong hết rồi thì mình mang mình cất lại vào trong tủ đông đá nha, ít nhất là 3 tiếng cho cái bánh nó thiệt là cứng á, thì mình mới mang mình đi nướng được. Thì mình cứ canh giờ ha. Thì Diễm thấy bánh nó cứng hết rồi thì Diễm đi làm nóng cái lò nướng, 2 lửa trên và dưới, nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F. Mình chuẩn bị luôn cái phần phết trứng, thì Diễm có một cái lòng đỏ trứng gà. Diễm cho vào một muỗng canh nước là 15ml. 1/2 muỗng canh dầu mè ha, nó khoảng 7ml.
mình khuấy lên cho nó tan đều. Rồi bây giờ mình đi lấy bánh ở trong tủ đông đá ra. Thì lấy bánh ra mình nên kiểm tra nha, cái bánh nó phải thiệt là cứng luôn, cứng như cục nước đá luôn á, thì mình mới mang nướng. Như vậy cái nhân của mình nó sẽ còn giữ được cái độ mềm và cái bánh nó không có bị nứt. Xếp bánh lên trên cái dĩa nướng, mình nên nướng ít thôi, mình không có nên nướng thiệt là nhiều. Diễm dùng cái bình phun nước này nè, Diễm phun nước đều hết trên cái mặt bánh ha, và mình đi nướng liền luôn. Mình đặt bánh ở ngay cái rãnh giữa của lò ha, và mình nướng trong khoảng từ 6 cho tới 8 phút nha. Lưu ý là tối đa là 8 phút, tại vì nếu mà mình nướng lâu quá thì cái nhân trứng ở trong nó sẽ bị khô cứng. Và như Diễm nói, mình nên xếp bánh thưa ra để cho cái vỏ bánh nó dễ dàng chín hơn. Mình chỉ cần cái vỏ bánh chín là được. Cái này là Diễm nướng 7 phút nè. Diễm lấy ra rồi mình cũng lấy cái bình phun nước á, mình phun một cái lớp nước lên trên cái mặt bánh giúp cho bánh nó nguội bớt. Và mình phết trứng lên liền luôn nha, mình không cần phải đợi, mình chỉ phết một cái lớp trứng mỏng thôi. Và lưu ý là mình làm cho nhanh tay ha. Đó, phết một lớp mỏng như vậy là được. Sau khi phết trứng xong thì mình nướng lại liền luôn. Mình cũng đặt bánh ở rãnh giữa của lò, nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F, từ 4 cho tới 5 phút, tối đa là 5 phút thôi nha. Cái phần nhân nó đã chín đó, vì vậy mình chỉ cần cái vỏ bánh chín là được. Đây là bánh Diễm vừa nướng xong nè. Thì bánh vừa nướng xong á, mình sờ vào thì cái bánh nó rất là mềm nha. Bánh nó mềm như này là đạt, mà nếu mà mình thấy nó cứng là mình biết cái nhân ở trong nó bị cứng rồi đó. Đối với bánh trung thu trứng muối tan chảy này á, thì cái bánh mình không thể nào làm cho nó sắc nét và nó đứng cái bánh được, tại vì cái phần nhân ở trong nó rất là mềm. Bánh này là sau 30 phút rồi nè, để Diễm cắt ra thử thì cái vỏ nó cũng còn cứng ha. Đó, và phần nhân ở trong như vậy mình làm là rất là đạt. Thì cái bánh này á, mình vừa nướng xong nó mềm, nhưng mà mình để khoảng 1 tiếng thì cái vỏ nó cứng lại. Nhưng mà sang ngày hôm sau á, thì cái vỏ nó sẽ mềm lại. Đây là bánh là Diễm để qua đêm nè, mình thấy cái màu nó dịu hơn và cái vỏ bánh á, nó mềm hơn tí xíu. Đối với bánh này á, khi mà bánh nguội rồi á, mình sẽ để trong hộp cho thiệt là kín. Tới khi nào mà cái vỏ bánh mình thấy nó mềm á, thì mình cất vào trong tủ lạnh nha. Khi ăn á, thì mình sẽ hâm lại trong lò vi sóng thì cái vỏ bánh nó sẽ mềm và cái nhân trứng ở trong nó chảy ra rất là ngon. Để Diễm cắt ra thử, cái này là Diễm chưa có cất vô tủ lạnh, Diễm mới chỉ để qua đêm thôi. Đó, mình thấy cái phần trứng chảy ở trong rất là ngon, nó không phải thiệt là mềm ha, nhưng mà nó có một cái độ sánh. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh trung thu này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.